cái nhạc chế mình không có đụng hàng. Không đụng hàng là xưa rồi kia. Mình hát cái nhạc chế của em bé papi rồi té cái dây. Ok, đúng không? Ai mà ngon lấy bản quyền mình vui lắm. Buồn làm chi anh người, nghe nhạc chế của em bé không ngờ. Buồn làm chi mà nói nghe một cái áo này sống là vui luôn nghe. Thank you.